Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những tập tiếp theo của Đấu La Đại Lục, sau khi được Thiên Thanh Ngưu Mãng và Thái Thản Cự Viên hiến tế, Đường Tam tuy có chút buồn bã, thế nhưng vì để hoàn thành tâm nguyện của hai thần thú cùng với khát vọng của chính mình, Đường Tam sau đó đã đi tới Lạc Nhật Xâm Lâm và bắt đầu quá trình hồi sinh người bình yêu. Dựa theo sự chỉ điểm của ba tái Tây, Đường Tam sau một khoảng thời gian cẩn thận làm theo từng bước, hắn đã chính thức hồi sinh thành công Tiểu Vũ. Có thể nói, lần hồi sinh này, Đường Tam không tiếc bất cứ thứ gì, cho dù là tinh thần lực của mình, hắn cũng phóng thích ra hết. Thế nhưng, nếu như không phải có Hải Thần Chi Quang làm hậu thuẫn, khi hồn hoàn của Đường Tam rời khỏi cơ thể, võ hồn Lam Ngân Hoàng gần như đã bị phế bỏ. Tuy nhiên, tất cả những thứ Đường Tam hy sinh vì người mình yêu đều nhận lại thành quả vô cùng xứng đáng. Khi hắn tỉnh dậy sau cơn mê, Tiểu Vũ đã ở ngay bên cạnh, nhìn bóng hình quen thuộc chân thật đến khó tin, Đường Tam lúc này xúc động đến không nói nên lời. Nàng dường như so với trước kia đẹp hơn, dưới ánh trăng chiếu rọi, trên da lóng lánh một tầng quang mang sáng như bạch ngọc. Trong đôi mắt đẫm lệ nhìn Đường Tam tràn ngập tình yêu thương và hạnh phúc. Trải qua nhiều đau khổ, hai người rốt cuộc cũng có thể một lần nữa ở bên nhau. Hiện tại, Tiểu Vũ cũng không biết hồn lực của bản thân là cấp bao nhiêu, tự nhiên nàng đang ở ranh giới của 70 cấp. Bởi vì từ hồn thú 10 vạn năm tu luyện thành người, sống hồn hoàn đầu tiên, nàng không cần thiết phải đi liệp xác hồn thú. Cũng chính vì vậy, hồn hoàn thứ 5 của nàng đã tự sinh ra. Và sau khi nhận được 5 cái hồn hoàn tới từ Đường Tam, Tiểu Vũ lúc này đã có 6 hồn hoàn, bao gồm 2 vàng, 1 tím, 2 đen, 1 đỏ. Tuy vậy, sau quá trình hồi sinh, Tiểu Vũ cũng đã đạt tới ranh giới 70 cấp, muốn đột phá cần phải hấp thu hồn hoàn mới được. Thế nên, nàng bây giờ cũng cần liệp xác hồn thú để lấy hồn hoàn. Bởi vậy, sau khi Đường Tam tỉnh dậy và hoàn thành quá trình hồi sinh mẫu thân, hắn đã ngay lập tức cùng với Tiểu Vũ đi tới Lạc Nhật Xâm Lâm để tìm kiếm hồn hoàn. Cũng trong quá trình ở tại đây, Đường Tam và Tiểu Vũ đã vô cùng thuận lợi tìm kiếm hồn hoàn. Và sau 3 ngày, hai người cũng tìm kiếm đủ hồn hoàn cho mình. Hơn nữa, những hồn hoàn này còn có tu vi rất cao. Thậm chí, không chỉ có tu vi cao chót vót, những hồn hoàn này còn chỉ đến từ những hồn thú tà ác mà thôi. Không chỉ vậy, ngoài hồn hoàn, Đường Tam và Tiểu Vũ còn rất may mắn khi tìm được cả hồn cốt. Cũng nhờ thế, lần đi săn này, Tiểu Vũ đã may mắn thu được một khối đầu hồn cốt vô cùng mạnh mẽ tới từ một con tam nhãn ma hổ tu vi 6 vạn năm. Hiệu quả mà khối đầu hồn cốt này mang lại chính là khả năng mị hoặc của Tiểu Vũ được gia tăng lên kinh khủng. Cho dù đạt tới cấp độ phong hào đấu la, nếu như bị Tiểu Vũ mị hoặc cũng chưa chắc có thể kháng cự được. Hơn thế nữa, hồn cốt này chẳng những tăng cường đệ nhị hồn kỹ mà nó còn có một kỹ năng rất hữu dụng. Cùng với thuấn di và vô địch kim thân, khả năng sinh tồn của Tiểu Vũ trên chiến trường còn cao hơn những thành viên khác trong Sử Lai Khắc Tất Quái. Còn về hồn hoàn, Tiểu Vũ cũng lấy được cho mình một cái hồn hoàn có tu vi vạn năm. Hồn hoàn lúc này của nàng đã là 2 vàng, 1 tím, 2 đen, 1 đỏ và 1 đen. Có thể nói, với sự bố trí hồn hoàn như vậy, cho dù là thế hệ hoàng kim nhất đại của Vũ Hồn Điện cũng chỉ xách dép cho nàng mà thôi. Không chỉ vậy, sau khi hấp thu hồn hoàn cùng hồn cốt, Tiểu Vũ nhờ thế cũng đạt được 76 cấp hồn lực. Tính ra, hồn lực hiện tại của nàng lúc này cũng không kém một chút nào so với những thành viên còn lại trong Sử Lai Khắc Tất Quái. Cho dù trong chiến trường gặp phải địch nhân có cấp bậc hồn đấu la, Tiểu Vũ cũng hoàn toàn có thể ngạnh kháng chính diện. Hơn nữa, Tiểu Vũ còn là một mẫn công hệ hồn sư, nếu như để nàng tiếp cận và thi triển mị hoặc cùng với bảo giáp bát đoạn xuất, khả năng đối phương về với các bụi cũng là rất cao. Và quả thực, điều này cũng đã được chứng minh tại trận chiến tại thành Gia Lăng Quan. Tiểu Vũ khi đó chỉ với 76 cấp hồn lực. Thế nhưng, khi được sự phụ trợ tới chủ chữ Vinh Vinh cùng với bản thân có ám khí đường môn bảo vệ, Tiểu Vũ đã khiến không ít hồn sư dưới 80 cấp phải đổ máu. Hồn lực của nàng đã tương đương với phong hào đấu la là 96 cấp. Và với hồn lực mạnh mẽ cùng ám khí đường môn, Tiểu Vũ đã chấm dứt hoàn toàn sinh mệnh của Tam Cung Phụng và đưa ông về với cát bụi. Có thể nói, đây cũng mới chỉ là sự bắt đầu mà thôi. Để nói về sức mạnh của Tiểu Vũ, sau này khi nàng hoàn thành khảo hạch của Hải Thần ban cho còn kinh khủng hơn rất nhiều. Và để biết được những sức mạnh cùng sự thăng tiến của Tiểu Vũ, hãy đăng ký kênh để theo dõi những bài review tiếp theo nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.